Welcome to my world. Và mình là Khánh Duy đây. Rất vui vì được gặp lại các bạn trong một video mới trên kênh của mình. Thì đã một khoảng thời gian rất là dài rồi mình đã không làm bất cứ một video nào. Và đến ngày hôm nay khi mình đã rảnh hơn một chút, mình có thể bắt đầu lại một công việc nào đó với kênh của mình để mà tiếp tục xây dựng nó ha. Chủ đề ngày hôm nay của chúng ta sẽ liên quan đến Transformer 1. Cuộc chiến của chúng tôi đã kéo dài hàng ngàn năm, nhưng trước khi trở thành kẻ thù, chúng tôi từng là anh em. Nếu bảo vệ tôi hứa sẽ bảo vệ ông. Thật ra đây là một bản phim mà mình đã rất là yêu thích và không biết mình đã xem đi xem lại bộ phim này bao nhiêu lần rồi. Sau đó mình đã có một vài món đồ chơi mô hình và mình thấy rất là thích, cho nên mình đã chụp nó lại và muốn đem nó lên màn ảnh. Thì công việc của mình ngày hôm nay đó chính là quá trình để mình tạo ra cái poster này. Ok, let's go. Alright, đầu tiên mình sẽ thực hiện sơ qua cái phần xử lý hình ảnh về cái con nhân vật này của mình ha. Thì ở phần xử lý này mình đã làm ở một video trước đó, các bạn có thể quay lại xem. Thực ra mình cũng chỉ thêm những vết xước cũng như là các vết bẩn và trông nó sẽ kim loại và chi tiết hơn một chút. Tại vì mô hình này là mô hình nhựa và chúng ta cần phải xử lý nó để nó trông có gì đó thực tế hơn một chút. Ok, và đây là thành quả sau hơn một tiếng mình ngồi nắn nót chi tiết của các bộ phận nhân vật. Bước tiếp theo sẽ là bước nhàm chán nhất, cho nên mình sẽ thực hiện speedrun. Ok, let's go nè.
chút. Mình biết có rất nhiều bạn trên kênh của mình đang rất hướng về 3D và rất muốn mình làm nhiều hơn về các video 3D ở phần mềm Blender. Thì một thời gian trước mình cũng đã có làm một vài video, nhưng mình cảm thấy nó thực sự không đủ kiến thức để mà truyền tải cho các bạn, và mình cần dành nhiều thời gian hơn để mà học tập và trau dồi nó. Như tin chắc mình sẽ hứa trong tương lai gần mình sẽ cho ra các video về 3D nhiều hơn. Ok, và chắc chắn là sẽ có thôi. Chúng ta tiếp tục video nào.
vậy là hôm nay chúng ta đã hoàn thành xong Monster Transformer 1 với phiên bản của mình. Và rất mong các bạn sẽ thích nó. Và cũng như để lại cho mình một like, ủng hộ mình. Và nếu có thắc mắc gì cứ để lại ở dưới comment, mình sẽ giải đáp cho các bạn ha. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. See ya.